miền tây á đây miền ăn đâu ạ miền ăn đâu ạ miền nào pan này một tờ phải cá bắt bắt hai hai gáy pui con nói mũi át tật tấm thịt cây liền liền cái là quản tay ơi rung chiếc rồi lên lên thành lên lên cái trai cái này màn mùi à mà vâng lồng lên pin tròn mà sụp pin đây ghế đây tao thấy pin à trong đây cái này mình để đi nhìn thấy một thứ mùi này được ngao bắt được cay mới được ngao à đâm ngao tao pin đi thở này để đột cái con chú của ba này tuổi tao pin lên rồi đấy xí đá mà hai cái áo nhìn tí nhau tao mới bắn chết rồi này nó mặc con anh chị đó ăn to xanh mà đâu rồi sram nó bò bên nhà tạo ra rè anh ơi nè cái gì cái bàn mới mua đó mua sẵn ảnh anh không mua đấy anh mua con ngã tư à mua đâu nè cho nó mà này chọn một tay nè mua không anh mua tư tư luôn không rồi mua một tay anh nha này đây kìa đây quay chặt vào đây cắt xem nào rồi ai đâu chơi sẵn ảnh đâu chơi sẵn ảnh sao chơi sẵn ảnh không mày lơ là một con tay vậy đây kìa anh là tên đầy cho giờ bạn tí ra một phần mũi điện vấn đề này thông mày phần này một phần nếu mà có một đề này đánh tốt này cái kia đây cái mày chưa một con này cơ hơn lên đấy đó lên tới cạnh rồi mấy pan được lên cái này ăn cái tay lên cạnh mà này nãy còn tay nó tay là nấy rồi phải vô cái ở đây đi về tay cho slide mà
bắt tình canh con ăn này á cái có hốt đâu tiêu mà anh có bùng sẽ có trường nè một đây gì ủa trường nó đây người bạn đây đi mua điện bơi bạn ăn mua đây ăn mua điện không nè chưa bơi tiêu mà chắc cái này anh đi xem anh con nào này ui trời ơi bên này cút ác nào ạ đây mày bấy pram bát ra ăn thịt ra đó thôi hay ấy à đây này tiền đây ăn đây ra đây cho đây quy rắn á bay ra bay bay ăn hộ vô ăn xây ăn na ơi tới mau bảo nó ra tester vậy chanh được ngon sốt à đầm thật ngon từ mán đi mai pong kia đây nè pong kia đó đây ra sao ban pong trên gì tao xem tao cày pong này pi cượm cượm tươi trên mắt ăn lục không chật kìa lục cụ có không chật cứ bót chảo tây đi sâu tại pru chặt lại đó ta nhiều à vô màu mùi mình nè ta miếng đằng trong anh bên nào rồi nhanh mất tiếng hơi bòn ồn này mớ một nhom từ không nó ngơ nhom băng ti công bạc can sai chơi cái lưỡi đã mà đang sai buông ta dưới hay lực tiệm mặc có bắp tiệm mà bãi đậm bớ bãi bắn bớ đang ta đấy nước ta không trên sắp rồi nó sẽ nói chị nước ta có sạch sợ rồi sạch lập em chết cho chắc lưng rồi chạy hả